trôi như giấc mơ. Kỷ niệm trường xưa đã qua đâu ngờ, một thời học sinh dấu yêu. Nào ai qua đi không gì luyến lưu, từng trang lưu bút viết nên bao điều gửi lại lòng tôi nhớ nhung sớm chiều. Dù cách xa tình sẽ mãi không phai nhòa. Ngày từng ngày vội vàng trôi qua ghi dấu bao nhiêu kỷ niệm. Lời dịu dàng hiền hòa thiết tha tâm huyết cô thầy khuyên dạy. Theo tâm nguyện một đời khắc ghi hai tiếng cô thầy thân thương. Mà chia tay một phương cách xa bạn nơi chưa quên. Tại một phương cách xa bạn ơi chớ quên. Nhớ những lúc cùng nhau đi học trên con đường ngập tràn tiếng ca, và nhớ những lúc bạn bè thơ ấu với bao kỷ niệm diễn ra. Tràn về ký ức nơi con tim này bao nhiêu nỗi nhớ thiết tha. Sẽ không bao giờ quên những phút giây ngày ấy đâu, cái thời cùng nhau cặp sách đến trường đấy. Giờ đây đã xa rồi, chỉ còn là kỷ niệm sẽ dung mãi nơi con tim này thôi. Bờ môi khẽ run hoặc theo nước mắt với những dòng lưu bút nghẹn ngào. Từ thời thơ ấu xa chuột quá mau dưới mái trường yêu dấu để chờ. Nghe xôn xao nôn nao vân vân, giây phút chia tay đến rồi. Bạn bè ngày nào cũng say vai chia sẻ cho nhau vui buồn. Và rồi lòng chợt buồn xuyên sao, sao xuyên nghẹn ngào con rơi ướt mi nhẹ đôi mắt. Sân trường ấy kỷ niệm học sinh khi vui đùa trong gió trường, theo ta áo dài tan học về trên phố tung tăng. Còn đâu oh oh. Thời gian trôi cùng với tuổi thơ, ngày xưa hồn nhiên cùng bao ước mơ. Và khi tôi cách xa tháng năm học trò, còn nhớ ngày chia tay ấy buồn. Ngoài sân phượng rơi hồng trắng kỷ niệm, chợt nhớ về những ngày xưa đã xa. Và hôm nay chúng ta đã quay trở về. Bạn ơi, giờ đây tôi muốn nói rằng lòng tôi vẫn nhớ người thầy ngày xưa dạy chúng tôi không còn. Trở lại nơi chốn ấy, từng năm tháng chợt hiện trong ký ức. Thưa các thầy cô giáo, thưa toàn thể các bạn, để có được kỳ hội ngộ ý nghĩa này, trong suốt thời gian qua, ban tổ chức rất vui mừng, xúc động, cảm ơn sự quan tâm đặc biệt của thầy cô, sự ủng hộ tích cực cả về vật chất, tinh thần, thời gian, công sức và sự đồng lòng của tất cả các bạn ở xa cũng như ở gần. Trong giây phút ý nghĩa này, chúng em xin được trân trọng nhớ lại, tri ân, biết ơn và vinh danh công ơn to lớn của thầy cô, những người lái đò tâm huyết và lặng lẽ
đã chèo lái dìu dắt chúng em trên bước đường học tập, phấn đấu và trưởng thành. Cũng trong giây phút này, chúng ta đồng cảm, sẻ chia với các bạn vì những lý do riêng không thể có mặt chung vui hôm nay. Nhưng có thể khẳng định rằng, dù đi đâu, về đâu, chúng ta vẫn đến cùng nhau trong tình thương mến như một mối kết liên chan hòa, vô tư thủa còn cùng nhau chung một mái trường. Cô vẫn nhớ cái kỷ niệm đó là cái ngày mà cô làm nhà, biết được hoàn cảnh của cô, mặc dù cái em đang rất nhỏ, nhưng mà cái em vẫn thấy nhau là đến nấu nước, rồi quét dọn nhà cửa cho cô, rồi cả lớp đến dọn nhà cho cô, và cả lớp đắp cho cô một con đường nhỏ để vào nhà. Cái hình ảnh đó, cái cảm xúc đó mãi mãi đi theo cuộc đời của cô. Ngày xưa đó mãi mãi bay xa, xa rời ta về nơi phương trời, cùng bao cánh hoa phương rơi ngập đầy nắng vàng, và những chiều mưa ta cùng bước trên đường xưa. Ngày xưa đó mãi mãi bay xa, xa rời ta về nơi chốn ấy, bao bạn thân khi xưa bên nhau, giờ đây còn lại mình ta trong nỗi nhớ ấy. Đâu đâu biết đâu rồi, ngày bạn và tôi vẫn thường đến lớp, giờ tìm nơi đâu còn lại đây chút nắng hồng ngây ngô bằng lăng kính. Xa rời ta về nơi phương trời, cùng bao cánh hoa phương rơi ngập đầy nắng vàng, và những chiều mưa ta cùng bước trên đường xưa. Ngày xưa đó mãi mãi bay xa, xa rời ta về nơi chốn ấy, bao bạn thân khi xưa bên nhau, giờ đây còn lại mình ta trong nỗi nhớ thiết tha.